お前はもう死んでいる。何？ Xin các bạn, chào mừng các bạn đến với bài Model Kit Review của Daddy Scanner. Và hôm nay là bài review của mình về Plastic Model Kit với tỷ lệ 1/6 Ultraman. Bài review lần này tiếp tục được tài trợ bởi các bạn tuyệt vời đến từ Titan Gunpla Shop. Mình có để lên mua hàng với một chú thích, các bạn nhớ xem ngoài nhé. Nào, here we go. Mình thật sự là có hơi ngại khi một kit không phải là của Bandai rồi review cho các bạn. Nhưng sự hợp tác của Dimension Studio và Eastern Model đã hoàn toàn thổi bay những định kiến của mình một khi mình lắp xong Ultraman. Đây là tất cả những gì bạn có được khi lắp nó thẳng từ trong hộp ra. Không lần chìm, không đề can, có bao nhiêu chơi bấy nhiêu. Và như các bạn thấy, Ultraman đẹp từ mọi góc nhìn. Bạn có được một chút xíu đổi mới trong thiết kế để khiến bộ suit trông hiện đại và có hơi hướng Iron Man. Nhưng nhờ vào sự tay tinh của bộ đội tác giả, những điểm nhấn màu đỏ trên bộ suit trắng vẫn mang cho bạn cảm giác là một siêu nhân điện quang đã gắn liền với tuổi thơ của mỗi chúng ta. Trước tiên vào mặt ngoại hình thì bạn có được sự kết hợp của 3 màu, đó chính là xám, đỏ và trắng. Tuy chỉ có 3 màu nhưng độ chi tiết bề mặt của kit cực kỳ tốt. Các bắt nhỏ hầu hết được tách riêng ra nên kit của chúng ta giữ nguyên được màu sắc nguyên bản như là từ trong truyện bước ra vậy. Và do là các bắt được tách riêng ra nên quá trình lắp ráp phải nói là khá sướng tay. Toàn bộ kit được lắp ráp từ khoảng hơn 20 runners và sách hướng dẫn được in khá chi tiết. Cho nên nếu bạn đã quen với việc lắp Gunpla của Bandai thì quá trình lắp Ultraman này sẽ khó có thể gây khó khăn cho bạn. Ngoài ra, nó có một điểm cộng từ mình, đó chính là hầu như toàn bộ kit lần này đều được in the gate. Tuy không hoàn hảo như gate của Bandai, nhưng các bắt được thiết kế khá thông minh. Chúng được chồng lên nhau để giấu đi cái phần ghẻ trên kit của bạn. Vì vậy, bạn sẽ phần nào an tâm hơn về ngoại hình một khi đã xử lý ghẻ xong. Tuy nhiên, có một điểm mình muốn phàn nàn ở đây, đó chính là lắp con này đau tay như quỷ luôn. Do cái khớp nó rất là khít với nhau nên bạn phải dùng khá nhiều lực để bóp các bắt lại, dẫn đến việc lắp một con kit mà như là đi tập tạ vậy các bạn. Trời thì nóng, mồ hôi thì đổ, tay thì đau, lắp một hồi lấy chén dầu ăn để kế bên luôn. Chỗ nào khít quá, đẩy không vô thì chét vào. Nghe nó hơi tục một tí, nhưng thật ra nó giúp mình rất nhiều trong quá trình lắp đó các bạn. Rồi, chứ các bạn nghĩ mình để chai dầu ăn kế bên để làm gì hả? Bậy bạ hà. Hứ, bốc, rô, kỳ một. Mà channel mình cũng bậy thiệt. Mà nó thật đó. Khi mua con này, nhớ ghé mua thêm chai dầu ăn để bôi trơn các bạn nhé. Và như ở clip trước, mình có hỏi các bạn là xài bắt xanh hay đỏ. Thì kết quả cuối cùng là màu xanh. Nó được nằm ở hai bên đầu của Ultraman. Còn nếu bạn nào tò mò phần đầu đỏ trông thế nào, thì đây là hình được trích từ bài review của Ivy Cool. Mình có để link với một chú thích, bạn nào muốn xem thì click vào nhé. Ngoài ra, bạn cũng được cho một tấm decan nước. Nó khá là nhỏ với kit lần này. Còn về phần size thì do là tỷ lệ 1/6 nên kit của chúng ta rất là to. Như các bạn thấy, đây là cái thước của mình, dài 20 cm nhưng chỉ mới tới ngực mà thôi. Tiếp theo là phần biên độ cử động. Thì đây tiếp tục là một điểm sáng ở kit lần này. Và như mình hay nói, nếu kit của bạn có thể quỳ đẹp như thế này thì nó có biên độ cử động thuộc hàng top. Trước tiên là về phần đầu, bạn có hai khớp là một phần ở trên cổ và một phần ở dưới cổ, nên giúp bạn nhìn lên được tầm bao nhiêu đây và nhìn xuống được tầm bao nhiêu đây. Đây là xoay hết sang bên trái, sang bên phải. Trên đầu có các gimmick, bạn có thể mở hai bên ra như thế này. Để mở phần LED trên mắt thì bạn nắm vào phần đỏ này, sau đó đẩy nó lên. Và đây là phần LED trên đầu của các bạn. Để mở nó thì bạn gạt công tắc qua một bên là xong. Nói gì thì nói, chứ ba cái LED Đài Loan này nó bao sáng luôn các bạn. Ở ngoài bạn nhìn vào là chói mắt luôn đó. Phần này trên khớp vai có thể được lấy ra nhằm tạo chỗ cho vai di chuyển. Phần xếp vai được nối vào khớp vai bằng một khớp như thế này. Nó bao gồm một khớp gập ở đây và một khớp bi ở đây, nên biên độ chuyển động của bạn cũng khá là cao. Phần khớp vai có thể được đẩy lên phía trên và ra phía trước. Tay đưa lên khá là cao. Xoay 360 độ ở bắp tay. Khớp đôi tuyệt đẹp ở khuỷu tay. Trên phần cẳng tay có gimmick tách giáp, bạn có thể mở nó ra như thế này. Ngoài ra, các phần này bạn có thể đẩy nó lên xuống. Hai cái này có thể được mở ra để tạo chỗ cho việc gắn các bắt hiệu ứng của bạn. Và như các bạn cũng thấy, bên trong nó là một cái bóng LED. Để mở bóng LED thì bạn tháo cái phần che trên cẳng tay ra.
bật công tắc lên là xong. Phần cổ tay là một khớp như thế này, bạn có thể xoay 360 độ và lật qua lại hai bên. Ở sau lưng là các gimmick tách giáp. Để mở nó thì bạn được cho một cái cây nhỏ này nhằm kéo các bắt ra dễ dàng hơn. Bạn sử dụng cái đầu nhỏ này để kéo nó lên như thế này là xong. Còn để mở hai phần này thì trước tiên bạn lật nó lên một chút xíu, sau đó kéo nó ra. Và đây là phần lưng của bạn khi toàn bộ các gimmick được mở. Khá là cool. Về phần eo thì bạn có hai khớp bi lớn, một ở đây và một ở đây, nên biên độ chuyển động của bạn rất là cao. Đây là nghiêng hết sang bên trái và về bên phải. Còn đây là ra trước và sau. Để mở phần led trước ngực thì chỉ có một cách duy nhất, đó chính là bạn phải giật cả phần thân này lên. Sau đó lấy cái màu đỏ gạt công tắc qua một bên. Và đây là phần led trước ngực của các bạn. Phần xịp trước đứng yên một chỗ. Xịp bên có thể được đẩy lên giúp tạo chỗ trống cho phần chân. Xịp sau không thể di chuyển. Còn đây là cú xoạc chân, xoay ở bắp đùi. Đây là cú đá về phía trước, nhìn rất cao, đẹp và rất tự nhiên luôn các bạn. Còn đây là cú đá về phía sau, bị cản bởi phần xịp sau. Khớp đôi ở phần gối với gimmick tách giáp, và phần giáp cũng có thể di chuyển. Ở phía sau chân có hai gimmick là trên đùi và trên bắp chân. Bạn có thể mở cả hai bằng cách lật nó lên. Phần giáp này được nối vào chân bằng một khớp bi, và phần này có thể được lật lên. Đây là khớp ở phần gót, nó giống trên phần giáp vai nên bạn có thể di chuyển nó khá thoải mái. Phần bàn chân được nối vào chân bằng một khớp bi lớn nên bạn có thể xoay 360 độ cũng như là nghiêng qua lại các bên khá tốt. Ngoài ra, phần cổ chân có một khớp gập giúp chân gập vào trong. Cuối cùng, phần chân có thể được gập lại. Như các bạn thấy, biên độ cử động của kit lần này phải nói là tuyệt ngoài sự mong đợi. Đây quả là một khởi đầu tốt khi mình bắt đầu lấn sân sang dòng Ultraman của Eastern Model và Dimension Studio. Nếu cái kit sau của hai nhà sản xuất này vẫn giữ được chất lượng tốt đến như vậy, thì mình sẵn sàng mua và tiếp tục làm review về dòng Ultraman. Tiếp theo là phần phụ kiện, và đây là Ultraman Suit với tất cả những gì đi kèm theo với nó. Trước tiên, bạn có 8 bàn tay. Nó là cái tay tĩnh, được nối vào cánh tay bằng cái khớp như mình nói hồi nãy. Để thay đổi thì bạn tháo nó ra rồi gắn vào phần bàn tay mà bạn mong muốn. Lúc đầu mới chơi mình thấy nó khá là khó khi phải giật nó ra, nhưng sau một hồi vọc thì mình có một cái trick nho nhỏ. Bạn gập phần khớp này lại rồi xoay nó ra từ từ, và theo mình thấy đây là cách dễ nhất khi bạn muốn thay tay. Cái bàn tay bạn có bao gồm một cặp tay nắm, một cặp tay mở, một cặp tay xòe hết cỡ và một cặp tay hơi nắm lại một tí để tạo thành cái pose kinh điển của Ultraman khi đánh nhau với Kaiju. Tiếp theo, bạn có hai phần nhựa clear màu xanh, nó được gọi là Special Weapon. Để sử dụng thì bạn mở phần dưới cánh tay ra, một đầu bạn chọt vào đây, đóng phần này lại là xong. Và đây là khi bạn gắn nó vào tay, và đây là khi bạn lên đàn, khá là đẹp. Ngoài ra, bạn được cho một cặp hiệu ứng năng lượng của Special Weapons, nhìn nó rất là nổi bật với các đường năng lượng được đúc theo hình vòng cung. Để cầm nó thì cũng tương tự khi bạn nhét vào hai lỗ ở trên cánh tay là xong. Và đây là khi bạn mở LED, lung linh là lên luôn. Cuối cùng là phần hiệu ứng Special Ray được gắn vào phần cẳng tay khi Ultraman chơi in tiêu của mình. Nó được cấu tạo bằng 3 lớp hiệu ứng được chồng lên với nhau và nó được đúc khuôn khá là đẹp. Quá trình gắn vào cánh tay cũng tương tự những cái bắt kia. Và đây là khi nó lên đèn. Camera mình nó bắt màu trong tối hơi bị chán, chứ nhìn ngoài đời thì rất là ngầu luôn đó các bạn. Nhìn như Godzilla lúc nó thổi lửa ra vậy. Đúng kiểu bắn in tiêu rồi GG luôn ấy. Vậy là đã xong bài review. Mình hoàn toàn hài lòng với những gì mà Ultraman đã đem lại cho mình. Màu sắc ấn tượng, biên độ cử động tuyệt vời, kèm theo chức năng LED không thể chê vào được. Dimension Studio và Eastern Model đã làm rất tốt công việc của họ, và họ hoàn toàn xứng đáng khi được trao bản quyền về Ultraman. Nếu bạn là một fan của siêu nhân điện quang thì đây 100% là một sự bổ sung tuyệt vời vào bộ sưu tập của bạn. Còn về phần mình chắc chắn sẽ làm review về các kit tiếp theo của dòng Ultraman này. Nhưng đó là ý kiến riêng của mình, còn các bạn thì sao? Comment cho mình biết nhé. Còn nếu bạn nào muốn mua cho mình một em thì link mua hàng của Titan Gunpla Shop đã có sẵn với một chú thích. Liên hệ để được giá tốt nhất nhé. Mình là Daddy và một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem video clip của mình. Để lại một like nếu các bạn thích, và đừng quên trở lại để xem thêm cái bài Gunpla review tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.